Nè các bạn, hôm nay mình sẽ tổng hợp các loại siêu Wixi mà mình đã làm. Đầu tiên là siêu Wixi con gà, mắt rừng. Tiếp theo là siêu Wixi con cáo, mắt hai màu, mắt rừng mắt hai màu. Tiếp theo là siêu Wixi một cái hình lá cờ Việt Nam. Siêu Wixi con thỏ, baby chi con thỏ. Tại vì không có đủ chỗ nên mình sẽ dời mấy con này qua một bên. Tiếp theo là siêu Wixi con mèo, mắt rừng, tóc hồng. Cũng là siêu Wixi con mèo luôn. Con này cũng mắt đơn. Siêu Wixi con khủng long, baby chi khủng long. Mình làm rất là nhiều loại baby chi. Con này cũng mắt rưng luôn. Mình làm rất là nhiều mắt rưng. Tiếp theo là một con thỏ, cũng mắt rưng luôn. Tiếp theo là baby chi Tết, mắt rưng luôn. Tiếp theo là Labubu, một vàng. Mình sẽ dời mấy con này qua một bên. Baby chi mèo, tiếp theo là baby chi trái cây, con voi, hơi giống con gấu một xíu nhưng mà cũng là con voi. Mình không biết các bạn nhìn ra con gì nhưng mà mình nhìn ra con voi. Túi may mắn, baby chi túi may mắn, mắt đồ ra. Có một cái siêu Wixi bánh, mình không biết là bánh gì nữa. Và một cái baby chi con voi mất hai màu. Con này hình như là baby chi đầu to thì phải. Cuối cùng là baby chi hải sản. Bây giờ mình sẽ tổng kết lại các loại baby chi mình đã làm ngày hôm nay nha. Đây là những con mà hồi nãy mình đã dời qua một bên. Rất là nhiều.